Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã đến với Gen Z Truyền. Đây là chương trình nơi chúng mình mượn những lá bài tarot để các bạn Gen Z có thể tỏ mình. Mỗi một tập chúng mình sẽ mời một Gen Z nổi bật để nghe các bạn chia sẻ về sự nghiệp, tình duyên và tính cách của các bạn. Mình là Mai, người đọc bài ngày hôm nay, và khách mời của chúng ta là Thảo Tâm. Hello, xin chào tất cả mọi người, mình tên là Tâm, Nguyễn Lâm Thảo Tâm. Hiện tại mình đang là một sinh viên năm 3 tại trường Fulbright University Việt Nam và là một diễn viên tự do. Và ngày hôm nay mình đến để biết được vận mệnh của bản thân trong một lần trải bài thì là được bao lâu chị ha? Từ 6 tháng đến 1 năm. 6 tháng đến 1 năm. Tụ bài đầu tiên của tụi mình là đoán tính cách. Thì không biết tính cách của Thảo Tâm sẽ như thế nào đây? Mình cùng bóc bài nha. Tụi bài đầu tiên là tính cách ạ. Hôm nay mình mang đá theo mọi người. Mình mang đá theo để nó hỗ trợ. Em xếp lá này. Dạ. Lá này là lá Strength. Thảo Tâm là một con người rất mạnh mẽ đúng không? Cuộc đời của mình không phải lúc nào cũng màu hồng, cũng có những lúc mà nó rất là giông bão. Thật ra mình cũng đã có xem những cái bài nói của Thảo Tâm về cái giai đoạn cấp 2 mà Thảo Tâm bị trầm cảm á, thì Thảo Tâm đã có những cái lúc mà có những cái suy nghĩ tiêu cực nhất. Thì Thảo Tâm có nhớ là cái khoảnh khắc giữa cái việc mà mình có cái suy nghĩ tiêu cực nhất và mình quyết định là mình sẽ rũ bùng đứng dậy sáng lòa á, là Thảo Tâm đã nghĩ cái gì không? Có lẽ là mọi người đã không còn quá là xa lạ với lại chủ đề của bệnh trầm cảm. Nhưng mà em nghĩ điều mình cần phải làm rõ là bệnh trầm cảm nó khác với lại một giai đoạn trầm cảm. Và lúc mà em trải qua thời kỳ cấp 2 á, thì em có những cái giai đoạn trầm cảm, nhưng mà em không bị bệnh. Đó là một cái rất là may mắn của em. Nhưng mà đúng là trong những cái giai đoạn đó thì nó có những cái cảm xúc rất là tiêu cực. Và em cũng trải qua một cái khoảng thời gian mà em cảm thấy rất là cô đơn. Cái sự cô đơn là một cái điều mà ai cũng phải trải qua, nhưng mà một khi mà mình tự trải qua cái điều đó thì nó không hề dễ dàng một chút nào cả. Khi mà em trải qua những cái chuyện không hay, ví dụ như là có xích mích với bạn bè, có những cái điều không hay được nói về mình và những cái sự tấn công nhất định, thì em nhớ là lúc mà bé thì bản thân em là một người rất là nhạy cảm, đồng thời mình là một cự giải nhưng mọi người, mình là một cung nước. Em rất là tin vào điều đó, cho nên là cái khoảng thời gian đó cũng rất là căng thẳng đối với em. Cho nên là khi mà em đưa ra những cái quyết định mà nó còn khá là bồng bột và những cái quyết định mang tính tiêu cực, như là cái quyết định là mém một chút nữa là em thì đó là một cái lúc mà em không suy nghĩ á, kiểu em bị tổn thương, cho nên em tắt cảm xúc của mình đi để mình không cảm nhận được gì nữa, và dẫn tới chuyện không suy nghĩ và dẫn tới những cái chuyện tiêu cực tiếp theo. Cho nên là sau khi mà trải qua cái thời gian đó rồi thì em nghĩ là cái mà vực dậy em nhiều nhất là cái nội lực của mình. Nội lực là một cái mà tất cả mọi người đều có, chỉ là mình có thể lắng nghe nó rõ ràng hay không thôi á. Cho nên là em cũng rất là may mắn là trong cái khoảng thời gian mà em trải qua cái sự trầm cảm á, thì em vẫn đủ tỉnh táo để em nhớ lại là mình có thể làm gì cho bản thân mình có thể tự giải quyết chuyện này như thế nào. Thảo Tâm sinh ra với cái sự mạnh mẽ sẵn có, hay là thực chất cái sự mạnh mẽ này là nó đã được tôi luyện từ rất nhiều lần đau thương trước đó rồi? Cái gì nó cũng phải qua tôi luyện thì nó mới thực sự đưa vào áp dụng được. Một cái lời nhận định mà em hay nhận được đó là con bé này lớn trước tuổi. Nhưng mà em nghĩ là thiệt ra là những người lớn trước tuổi chỉ là những người gặp rất nhiều trauma mọi người. Cho nên là sau người ta gặp nhiều rồi thì người ta quen, và từ đó mà họ biết cách giải quyết những cái sự kiện về sau hơn. Bản chất em có thể không phải là một đứa mạnh mẽ, nhưng mà em khá là vui vẻ, cho nên là em đón nhận mọi thứ một cách khá là tích cực. Cho nên là khi gặp chuyện không vui thì em có sự tích cực. Và đôi khi em nghĩ cũng có khi là cái sự tích cực đó nó sinh ra một cái sức mạnh nhất định, nhưng mà cái sức mạnh đó thì cũng phải tôi luyện qua những việc không hay thì nó mới được như thế này. Ngoài cái việc không hay là hồi cấp 2 mình từng bị bắt nạt ra, thì mình có nhớ có một cái lúc nào đó mà cái cảm giác của mình đi xuống đáy rồi không? Cái này không phải nổ. Nhưng mà em nghĩ là mọi người hay nhớ tới em là đây là một cô gái chắc là học giỏi lắm. Nhưng mà lúc mà em trải qua cái giai đoạn không vui lắm của mình á, là đúng ngay cái năm lớp 9 luôn, là cái năm thi chuyển cấp. Và như mọi người đã biết rồi đó, thi chuyển cấp luôn luôn rất là căng thẳng. Học lực của mình phải thực sự là tốt nhất trong tất cả các năm học vào cái năm thi chuyển cấp đó. Nhưng mà đối với em là một tình trạng ngược lại. Điểm trung bình của em nó giảm đều từ năm lớp 6 lên năm lớp 9. Và năm lớp 9 là một cái năm em làm không tốt lắm. Và lúc đó em rất là căng thẳng, tại vì thì ra là cái việc mà thi vào trường này lớp nọ đối với em nó không phải là một cái điều
sẽ hoặc là xảy ra hoặc là mình văng khỏi cuộc chơi này. Nhưng mà nó cũng là một cái điều rất là quan trọng, tại vì trong lúc mà tất cả mọi người được tập trung để về một mục tiêu đó mà mình bị hụt khỏi cái mục tiêu đó thì nó cảm thấy tệ thôi, cảm thấy nó rất là kiểu mình đang đi sau mọi người á. Cho nên là em nhớ lúc mà năm lớp 9 em học không tốt và em có những cái sa sút khá là trầm trọng ở trong chuyện học, vì em đang trải qua những cái vấn đề tâm lý á, thì em cảm thấy rất là thất vọng vào bản thân. Và em cảm thấy là có khi là nào là mình không bằng người khác, mình không thể nào mà mình làm được cái điều đơn giản như mà tất cả mọi người đang làm là học. Sau này nhìn lại á, thì năm đó có thể là em đã không làm quá tốt trong cái việc học của mình, nhưng mà em đã vượt qua được năm đó mà. Thế là một cách nào đó em, sau tất cả những chuyện mà em trải qua trong năm đó thì cuối cùng em cũng trải qua được năm đó, em đi qua được năm đó, em vẫn còn tồn tại cho tới thời điểm bây giờ. Em đã cảm thấy là một cái thành công rất là lớn rồi. Thường cái lúc mà mình cảm thấy tiêu cực á, sẽ có những cái câu nói nó cứ vo ve trong đầu mình, như là mình không đủ tốt nè, hoặc là mình bị áp lực đồng trang lứa, mình liên tục so sánh bản thân mình với người khác. Thảo Tâm có những cái giây phút như vậy không? Ôi, em là một đứa overthinker chính hiệu luôn á. Em là một người bị nghĩ quá nhiều và em nghĩ quá xa. Có những chuyện nó không là bao nhiêu hết, nhưng mà tự cái trái tim yếu mềm của em nó sẽ mách bảo với em là không, cái chuyện này nó nghiêm trọng lắm, mày phải suy nghĩ về nó mãi mãi. Thì đó là một cái mà em đang cố gắng để vượt qua bằng cách mình phải kiểu tĩnh tâm lại, học thiền, học cách đưa bản thân về nơi hạnh phúc, happy place, để mình có thể bớt để bản thân lậm vào những cảm xúc đó. Bản thân em giống như hồi nãy em có nói thì em là một cười giải thì nghĩ nhiều và khóc nhiều. Và khi mà mỗi lần mà em bị rơi vào cái khoảng tiêu cực đó, bây giờ thì em không cần nghĩ đó là một cái sự yếu kém của bản thân nữa. Cái cách mà não bộ và trái tim của mình nó vận hành á, tự nhiên á, nó sẽ đưa mình tới những cái cảm xúc đó. Nhưng mà nó không nhất thiết là những điều làm cho mình kém cỏi, chỉ là mình cần phải học cái cách để cho nó không làm mình tổn thương hay là người khác tổn thương. Và ngoài cách thiền ra thì mình còn cách gì nữa? Ăn chị ạ. Hoặc là đi ngủ. Em chỉ có ý là thiệt ra là em cảm thấy khi mà em bị stress ấy, thì em xử lý nó khá là healthy á, bằng cách là khi mà em bị khó chịu trong người thì em chỉ nghĩ tới chuyện đi ngủ. Em rất là thích đi ngủ và em rất là thích xem phim hoặc là ăn những món ăn ngon. Em có những món comfort food, những món mà mình ăn vào lúc mà mình cảm thấy buồn á. Thì mỗi khi mà em gặp những cái trạng thái tiêu cực thì em sẽ tìm vào những thứ mà làm cho em vui, làm cho em cảm thấy ấm áp, và từ đó mà mình cũng suy nghĩ tích cực lên và cảm thấy mình có hướng để giải quyết cái điều mà mình đang gặp phải. Thật ra mình cũng hơi tò mò là Thảo Tâm trong công việc sẽ là người như thế nào á, cho nên bây giờ mình thử để bài nói hộ nha. Nhưng mà Thảo Tâm có tò mò là bài sẽ ra lá gì không? Em biết nữa. Em đến với chương trình mình với một tâm hồn rất là cởi mở. Với lại mỗi lần mà em đi xem tarot thì em sẽ không nghĩ là đây là một, em sẽ luôn luôn nghĩ là đây là một cái phép tham chiếu để mình xem coi có đúng không và nó đúng bao nhiêu phần với lại con người mình, chứ không phải là lá bài mình sẽ nói lên tất cả tính cách của mình, cho nên là em không áp lực. Nào, bóc thử một lá xem. Đây. Đây này. Lá này là lá Five of Wands, là lá 5 gậy. Trong người Thảo Tâm có rất là nhiều năng lượng và nó đang tranh đấu với nhau á. Thảo Tâm thích rất là nhiều thứ và Thảo Tâm vẫn đang trên cái chặng đường mà mình tìm xem cái thứ mà mình thích nhất là cái gì. Mà trong cái chặng đường ấy, Thảo Tâm có bao giờ cảm thấy hoang mang chưa? Có những lúc mình cũng cảm thấy hơi lấn cấn chỗ này chỗ kia. Thiệt ra là khi mà mình hoạt động về nghệ thuật và mình hoạt động về giáo dục song song với nhau thì có những lúc nó sẽ hơi cấn lên nhau một chút. Em đang muốn theo đuổi một sự nghiệp làm diễn viên, nhưng mà diễn viên thì cần có sự đa chiều và cần có nhiều hình tượng khác nhau, và không phải là hình tượng nào nó cũng phù hợp với lại môi trường giáo dục. Đó là một điều mà làm em suy nghĩ rất là nhiều. Đồng thời thì em nghĩ em là một người tính cách khá là tự do và phóng khoáng. Cái từ em thích dùng là phóng khoáng. Và điều đó thì again nó lại có khi nó lại không phù hợp với lại cái hình tượng giáo dục lắm. Và đôi khi em rất là nghĩ về điều đó, kiểu là chà, nếu mà mình làm như vậy thì các phụ huynh có còn cho con của họ theo follow mình không nhỉ? Em thực sự đã từng nghĩ về như vậy, nhưng mà em nhận ra là thiệt ra là cái giá trị giáo dục á mà em mang lại á là dành cho những bạn trạc tuổi em, cũng là những người có những cái phần tính cách rất là giống em, là những người rất là muốn thử, những người rất là tò mò và những người có cái sự đa chiều ở trong cái tính cách của họ và trong cái điều mà họ muốn học hỏi nữa. Cho nên là em cảm thấy là vậy thì thiệt ra là mình hạn chế bản thân là một cách rất là không cần thiết. Nhưng mà để nói về chuyện
cân bằng giữa chuyện hoạt động trong mảng nghệ thuật và mảng giáo dục thì còn có một điều nữa là thời gian. Có những dự án này mà mình làm thì mình bắt buộc phải bỏ những dự án khác. Nếu mà mình muốn hoàn thành tốt dự án giáo dục này thì mình cần phải dành cho nó nhiều thời gian hơn, và vì vậy mình sẽ không làm được những cái dự án nghệ thuật dài hạn chẳng hạn. Cho nên là em nghĩ đi tới đâu thì mình đi, mình phải kiểu bước từ từ á, và mình phải xem cái điều đúng nhất với mình ở thời điểm hiện tại là mình theo đuổi cái dự án giáo dục đó, hay là những cái dự án nghệ thuật mà nó có thể kéo dài và nó có cái tính đòi hỏi cao hơn chẳng hạn. Thì tất cả đều là một cái bài toán rất là lớn, nhưng mà tuy là không giỏi toán lắm nhưng mà đây là một cái điều mà em rất là sẵn sàng để làm. Năng lượng khá là hỗn loạn giống như là 5 người đàn ông cầm 5 cây gậy đang đấu nhau, quánh nhau mọi người. Tất cả những cái điều đó thực ra là em thực ra là em lại cảm thấy là có những lúc tất cả những cái sở thích của em cộng hưởng với nhau rất là tốt. Cái mảng giáo dục mà em theo đuổi nhiều nhất là mảng về giáo dục tiếng Anh và giáo dục về trí tuệ cảm xúc, và điều đó nó ảnh hưởng rất là nhiều về cái cách mà em suy nghĩ về những cái vai diễn của mình, và thậm chí là nó dẫn đến những cái cơ hội như là em được nhận và cân nhắc cho những vai diễn bằng sử dụng hoàn toàn bằng tiếng Anh. Và em nghĩ là đó là một cái điều mà nó rất là tuyệt vời. Thảo Tâm có nhớ cái khoảnh khắc đầu tiên mà Thảo Tâm biết là mình nên dồn nhiều sức lực cho việc diễn xuất không? Thật ra là đây là một cái câu hỏi mà em đã trả lời rất là nhiều, và một câu hỏi được hỏi bằng những hình thức rất khác nhau. Có rất là nhiều người hỏi là em đi học như vậy thì làm sao có thời gian đi làm. Có những người sẽ hỏi cách khác bằng cách sao mày không bỏ học đi làm luôn đi. Đó, một câu hỏi cùng một nội dung nhưng mà những cái cách đặt câu hỏi rất là khác nhau. Nhưng mà em vẫn luôn luôn có một cái câu trả lời rất là chung. Ưu tiên hàng đầu của em hiện tại vẫn là phải học đại học cho xong. Tại vì em cảm thấy việc học là một cái đặc ân mà không phải là ai cũng có. Và em cảm thấy em rất là hưởng thụ cái việc đi học của mình. Tuy là học rất là cực, và em rất là hay kiểu đăng đàn mấy cái meme gọi là than thở vào chuyện học. Và thực sự là trong lúc mà mình đang bị deadline dí, nó khó chịu vô cùng. Nhưng mà ở trên một phương diện lớn hơn thì em thực sự rất là thích đi học. Cho nên là đấy là cái ưu tiên hàng đầu của em. Thì bao nhiêu tâm trí của em dồn vào chuyện này rồi thì em chưa thể cân nhắc đến một cái ưu tiên to ngang ngửa cái việc học là cái chuyện một cái sự nghiệp hẳn hoi mà đi về một cái hướng rất là cố định như vậy. Thảo Tâm có nghĩ Thảo Tâm là một người theo chủ nghĩa hoàn hảo không? Cái gì cũng muốn mình làm tốt nhất. Em nghĩ là em bị rơi vào cái khoảng là procrastinating perfectionist đó. Là những người chủ nghĩa hoàn hảo nhưng mà rất là hay trì hoãn. Cho nên là cuối cùng thì em nghĩ là em cũng không phải là những sản phẩm em làm ra nó không hoàn hảo lắm, tại vì em trì hoãn nó quá và nó làm cho em bị gấp á. Nhưng mà em cũng nghĩ là em là một người dành rất là nhiều tâm trí và tình cảm cho những điều mà mình làm. Cho nên em không thể đảm bảo là cái sự hoàn hảo của sản phẩm nó nằm ở cái hình thức hay là cái hình hài của cái sản phẩm đó, nhưng mà về cái tình cảm đặt ở trong những cái điều mà em làm thì em nghĩ nó là một cái tình cảm trọn vẹn nhất có thể. Vậy là hạnh phúc nằm ở trên hành trình chứ không phải là đích đến, đúng không? Yeah, đạt. Thì đó là giải thích tại sao mà mấy bài mà lâu lâu em bị lỗi chính tả, em sẽ kêu là không, hành trích là cái hành trình em viết ra cái bài này thôi, không phải là cái hình thức cuối cùng ạ. Dạ. Để trở thành một Thảo Tâm của bây giờ, một Thảo Tâm mà phải vừa theo đuổi cả diễn xuất lẫn mảng giáo dục mà mình yêu thích, thì Thảo Tâm đã phải đánh đổi những gì? Ngủ ạ. Là câu chuyện đó là mỗi lần mà em có một buổi phỏng vấn á, em nhận ra là em sẽ nhắc về chủ đề ngủ rất nhiều. Nhưng mà chuyện ngủ là một chuyện rất quan trọng đối với em. Có lẽ là tại vì em rất thiếu ngủ, nhưng mà cái sự thiếu ngủ của em nói cho cân bằng thì đôi lúc là nó tại em thiệt. Tại vì em chưa biết phân bố thời gian một cách hợp lý thiệt, chứ không phải là tại vì lịch trình bận quá mà em không ngủ được. Nhưng mà đôi khi trong công việc á, thì có những người sẽ có những cái rule cố định để biết là họ nên làm gì và bắt buộc không nên làm gì. Thì Thảo Tâm có những cái luật như vậy cho bản thân mình không? Gọi là cái rule thì cũng không đúng, nhưng mà em nghĩ là cái gì mà mình làm á, nó cũng sẽ mang một cái dấu ấn tâm. Cho nên là một khi mình thật sự mình chân thành mình làm á, thì mình hẳn làm. Còn nếu mà mình chỉ làm một cách phiên phiến cho có thì tốt nhất là không làm. Tại vì cái dấu ấn tâm ở trong cái việc làm đó nó sẽ không có tốt. Hồi nãy mình có nhắc tới cái sự đánh đổi á, thì ngoài cái đánh đổi là giấc ngủ ra, Thảo Tâm có nghĩ là Thảo Tâm còn phải đánh đổi điều gì khác nữa không? Ok, có thể có một cái sự đánh đổi mà nói ra nghe hơi buồn cười, nhưng mà em nghĩ là em đã lỡ khá nhiều những kèo ăn ốc với bạn em. Thực ra là em ở trong một cái hội bạn rất là đặc biệt, là
em cảm thấy rất là tự hào về bạn bè của mình. Nhưng mà đa phần bạn bè của em thì sẽ làm vào những cái công ty mà có những giờ giấc cố định, còn em thì em làm nghệ thuật, là một cái ngành nghề hoàn toàn không có giờ giấc cố định gì cả. Cho nên lúc mà mọi người quay quần ăn ốc sau giờ làm thì lúc đó em lên set quay, và em rất buồn vì điều đó. Nói chung là mình có đánh đổi một chút về mối quan hệ, mặc dù mình rất là trân trọng mối quan hệ, đúng không? Em nghĩ là không hẳn là đánh đổi về mối quan hệ, tại vì bạn bè của em là những người rất là tuyệt vời và họ rất là hỗ trợ và rất là yêu thương em. Ngay cả khi mà chúng em không có ở bên nhau thì mọi người vẫn rất là ủng hộ em. Và đương nhiên là không ngồi ăn ốc với nhau thì cũng buồn chớ, nhưng mà cái em thấy là bị đánh đổi mất đi một chút á, là gọi là quality time với bạn của em, là những giây phút bên bạn bè, giây phút thư giãn bên bạn bè thôi, chứ không phải là mất đi luôn cái mối quan hệ đó. Tại vì em có một niềm tin rất là vững chắc là những mối quan hệ mà nó thực sự nó có giá trị á, thì mình không cần phải nhìn thấy nó liên tục, nó vẫn còn tồn tại ở đó. Cho nên là em mất quality time, em mất ốc, quan trọng là em bị mất giờ ăn ốc. Mình đánh đổi quality time với bạn bè, vậy còn quality time với gia đình thì sao? Ôi cái đó thì luôn luôn có, tại vì em đặc biệt là sau mùa dịch này thì em về nhà với ba mẹ, và ba mẹ thì rất là cưng em. Thế là buổi sáng, buổi trưa luôn luôn có ba mẹ ở đó, với lại ngay lúc này ở trong studio này mẹ mình đang ngồi bên kia tại vì mẹ là quản lý cho em, cho nên là em cảm thấy ngay cả cái chuyện là ba mẹ đang âm thầm đồng hành với em trong lúc đi làm, hoặc là thậm chí là ba mẹ ở nhà lúc mà em đi làm về, nó đã là một điều rất là ý nghĩa đối với em rồi. Cái giai đoạn mà mình quyết định mình sẽ đi theo con đường diễn xuất á, mình với gia đình có xảy ra bất kỳ một cái bất đồng quan điểm nào không? Mẹ em là một người đó tới giờ vẫn luôn luôn, và em tin là sẽ luôn luôn ủng hộ em. Cái điều kiện duy nhất á, mà mẹ đặt ra là em thực sự hiểu em đang làm cái gì. Ở gia đình em thì nó khá là đặc biệt, là trước khi em làm cái gì thì em phải giải thích được cho ba mẹ em về cái điều đó rất là rõ ràng. Kiểu hoặc là em viết một bài essay, hoặc là em phải em phải làm một cái buổi thuyết trình nhỏ nhỏ về tất cả những cái ý một ABC của em, thì ba mẹ sẽ ủng hộ em hoàn toàn. Nhưng mà phải công nhận là trước lúc mà ba em hoàn toàn hiểu về cái việc làm nghệ thuật á, thì ba em có những cái phản đối nhất định. Nhưng mà em nghĩ là những cái phản đối đó nó cũng hoàn toàn nó có cơ sở chứ không phải không. Tại vì thiệt ra là ba em vẫn luôn luôn lo là khi mà em hoạt động nghệ thuật thì em sẽ bị những cái tổn thương. Lúc đầu á, lúc mà em mới bắt đầu làm mẫu lookbook á, thì ba em không vui và ba em ra chiều là ngăn cản cái điều đó. Nhưng mà mẹ em là một người luôn luôn đi theo đại kiểu bảo chứng cho em á, cho nên là mẹ em đi theo em đi chụp luôn. em phải xin phép ba, đương nhiên là phải trước khi mà mình bước ra khỏi nhà là mình phải xin phép ba vậy con đi đâu. Nhưng mà sau đó là mẹ đi cùng em tới những buổi chụp đó, và dần dà thì ba mẹ em cũng nhận ra là những cái hoạt động này nó cũng rất là đường hoàng, nó cũng không có vấn đề gì cả, và em đang theo đuổi nó một cách rất là nghiêm túc và không bị kiểu sao nhãng khỏi những cái mục tiêu chính của mình là học tập hoặc là phát triển bản thân chẳng hạn. Thì ba mẹ từ đó cũng không có lý do gì để mà phản đối nữa. Có bao giờ Thảo Tâm nghĩ là Thảo Tâm muốn bỏ đi hết không? Tại vì Thảo Tâm đang phải làm quá nhiều việc. Đương nhiên là có những giây phút khi mà mình đi làm á, em nghĩ là lúc mà mình bé mình nhìn cái chuyện đi làm một cách rất là khác. Thì mình cảm thấy là mấy anh chị ngầu quá, mấy anh chị được mặc đồ đẹp, xong rồi kiểu mỗi ngày một bộ đồ, mình phải thay đồ chứ. Xong rồi cái xách cặp táp đi làm thì nó là một cái gì đó rất là ngầu và rất là tự chủ. Nhưng mà khi mà em bắt đầu tham gia vào thế giới nghề nghiệp thì em nhận ra là ở trong việc đi làm thì có những cái lúc mà mình sẽ phải làm những điều mà mình không thích, và mình phải làm những cái mà mình cảm thấy là nó lấy đi của mình rất nhiều. Chẳng hạn như khi mà làm phim á, là tại vì mình sẽ phải quay giờ rất là dài, điều này là một cái tình trạng chung. Nhưng mà đối với một đứa sức khỏe yếu như em thì em phải rèn luyện sức khỏe rất là nhiều để em có thể bắt kịp cái guồng quay của mọi người. Nhưng mà có những lúc á, đi quay về siêu mệt á, thì em sẽ cảm thấy là đây là một cái rất là khác với lại cái tưởng tượng của mình lúc trước. Nhưng mà em chưa bao giờ muốn bỏ hết á, tại vì em cảm thấy em rất là thích những điều mà mình làm. Bắt đầu từ lúc nào thì Tể Tâm mới xác định được là mình thực sự thích một cái gì đó? Chẳng hạn như hồi xưa mình có làm mẫu lookbook đúng không? Nhưng mà mình đã có thể xác định được là mình không có thích cái con đường này và mình đi theo một con đường hoàn toàn mới. Tình yêu là một thứ phải được thử thách bằng thời gian chị ạ. Và cái đó là một cái đúng đối với tất cả các loại tình yêu luôn. Và đối với em, những cái điều mà em thích thú trong công việc nó cũng được kiểm chứng lại bằng thời gian như vậy. Ở cái khoảng thời gian đầu thì em có làm việc trong môi trường thời trang là chính, nhưng mà càng về sau thì em nhận ra là thời trang tuy vẫn là một mảng làm cho em rất là thích thú, nhưng không phải là cái đam mê chính của em. Em cảm thấy là có những điều mà mình không phù hợp với lại cái con đường này chẳng hạn.
tương tự với tất cả những cái điều mà em theo đuổi khác, là những cái hoạt động cho mẹ giáo dục tiếng Anh, giáo dục cảm xúc. Em đã bắt đầu đi làm từ 6 năm trước rồi, và nó cũng dần dần trở thành một phần của con người em, và em nhận ra là đây là một phần mà mình thật sự thích. Thì lúc đó là em nhận ra là mình thích này thiệt. Nhìn lại những cái chặng đường mà mình đã đi qua, Thảo Tâm thấy là mình khác nhất ở điểm nào? Khác nhiều chứ. Hồi đó 16 tuổi mình đâu có biết cái gì đâu. Người 16 tuổi sẽ nghĩ là mình biết tất cả mọi thứ, trong khi mình không biết gì cả. Người 22 tuổi sẽ nghĩ là họ không biết gì cả, nhưng mà họ biết hơn lúc mà họ 16 tuổi. Đương nhiên là vẫn không biết tất cả mọi thứ. So với lại những năm về trước thì em thận trọng hơn, nhưng mà em quyết đoán hơn trong những cái mà em trái tim em mách bảo là đúng. Lúc mà mình không biết đâu là đúng đâu là sai thì cái duy nhất mình có thể nghe được là cái la bàn nội tại của mình thôi ấy. Nhưng mà cái cách để mình có thể bước đi theo cái la bàn nội tại đó thì cũng là một cái quá trình tôi rèn khá là khắc nghiệt. Có những lúc mà mình bước sai, xong rồi sau đó là mình phải bước lại, thì mình sẽ khẳng định được là cái hệ giá trị của mình nằm ở đâu, và như thế nào là lắng nghe bản thân theo một cách đúng nhất. Bây giờ mình sẽ đến cái phần thứ 3 của chương trình, là mình bóc một lá để nói đến cái chuyện tình duyên của Thảo Tâm. Cái bóc này là căng thẳng à mọi người. Hồi nãy mình chill đó, nhưng mà cái này mình căng thẳng. Bóc giùm em luôn, tại lá này là lộ nhất đúng không? Cho nên mình bóc lá kế bên. Trời tại sao? Ai biết đâu. Wow, Queen of Pentacle. Trông đẹp. Không biết là như nào nhưng mà trông đẹp. Queen of Pentacle là nữ hoàng tiền. Wow. Nó nói về sự sung túc và đủ đầy về mặt tâm lý. Khi mình nói về tình yêu thì theo dõi Instagram của Thảo Tâm cũng biết là bạn ấy đang vô cùng hạnh phúc với cái mối quan hệ của mình. Nhưng mà mình rất là tò mò là cái khoảnh khắc bắt đầu của cái mối quan hệ này là nó như thế nào vậy? Thì cái chuyện tình của em được 2 năm rồi. Và đây là một câu chuyện tình mà em cảm thấy là nó rất là có ý nghĩa đối với em. Nếu mà lá bài này nói về cái sự là sung túc và cảm thấy đủ đầy trong tình yêu thì em cảm thấy nó cũng khá là đúng. Trong tất cả những mối quan hệ thì em luôn luôn tìm về những người mà tạo cho em một cái cảm giác là an toàn. Nhưng mà đồng thời đó cũng phải là những người mà em cho là tử tế. Em muốn có những người bạn mà họ sẽ challenge my belief, họ sẽ thách thức những cái ý niệm của mình, và họ sẽ đứng ra họ nói với mình những điều mà mình còn sai á. Cho nên là mối quan hệ này đối với em cũng là như vậy. Ảnh cùng với lại những người bạn của em lúc này là những người thực sự sẽ sát vai, sát cánh bên nhau cùng em, nhưng mà đồng thời cũng là những người sẽ sẵn sàng chỉ ra những điểm còn thiếu sót của em để em có thể sửa và chúng ta có thể phát triển cùng nhau. Một cái mối quan hệ mà nó khỏe mạnh á, là một cái mối quan hệ mà mình có thể học hỏi lẫn nhau và mình lớn lên cùng với nhau. Thì Thảo Tâm nghĩ cái bài học lớn nhất mà người ấy đã dạy cho bạn là gì? Người yêu của em có một cái khoảng cách tuổi tác đối với em, cho nên là anh cũng lớn hơn em. Ảnh dạy cho em sự kiên nhẫn mà em thiếu. Tại vì đương nhiên em là một người trẻ, em nóng lắm mọi người. Và em có những cái sự hấp tấp do em chưa thực sự trải sự đời. Có những lúc em cảm thấy là có những điều nó phải vô cùng trắng đen, và nó cũng phải vô cùng là rạch ròi ở trong tất cả mọi chuyện. Kiểu là bây giờ hoặc là anh yêu em hoặc là thôi. Không, cái đó là mình vẫn tin như vậy. Nhưng mà trong tình yêu là phải có một người đúng, một người sai chẳng hạn. Đối với em thì mối quan hệ hiện tại đang cho phép em học thêm cái cách để chúng ta có thể thực sự nói chuyện với nhau á, và nhận ra là đôi khi trong một chuyện thì không phải là một bên đúng một bên sai, mà có thể là cả hai người đều cần phải, tiếng Anh nghe nó hay hơn nhưng mà tiếng Việt là chữ nhượng bộ. Kiểu tiếng Anh là chữ compromise, chúng ta cần phải hợp tác với nhau, nhượng bộ nhau một chút để có thể đạt được một cái sự dung hòa. Không chỉ trong chuyện tình yêu nha, mà còn trong tất cả các mối quan hệ của đời sống. Thì Thảo Tâm có phải là một người có cái tôi lớn không? Em sẽ dễ nổi nóng với những người siêu thân với em hơn. Tại vì thường là khi mà mình quá thân với một người nào đó, mình hay bị take that relationship for granted. Mình sẽ thấy cái mối quan hệ đó là một cái điều quá an toàn, cho nên là mình sẽ dễ tiêu cực với nó hơn á. Em sẽ không tiêu cực một cách gì quá đáng, nhưng mà lâu lâu em sẽ hơi thiếu cân nhắc với những người mà gọi là quá thân đối với em. Thì người yêu nè, ba mẹ nè, bạn thân của em sẽ là những người mà sẽ hứng chịu cái điều đó. Nhưng mà một cái điều khá là may mắn ở em là một người khá là nhạy cảm, cho nên là khi mà em phạm vào những cái lỗi sai đó thì em nghĩ là em sẽ có một cái quá trình sửa đổi khá là nhanh chóng. Còn về phần sự may mắn của em nằm ở người khác, là những người thương của em thì họ là những người rất là kiên nhẫn. Khi mà em lỡ sẩy chân làm một điều gì sai trái thì người ta không đứng dậy bỏ em đi liền. Cho nên là những mối quan hệ của em nó sẽ nhẹ nhàng và cứ tiếp tục
tiến triển như vậy. Có một điều gì đó mà Thảo Tâm đã làm sai, nhưng mà nhờ sự kiên nhẫn của người mình yêu thương á, mình đã lớn lên và học được bài học của mình chưa? Em nghĩ là cái mối quan hệ của em và mẹ em là một mối quan hệ rất là đặc biệt. Tại vì em không biết nữa. Em mỗi lần mà em nhắc tới mẹ em ở trong mấy cái show như vậy nè là em dễ bị khóc á. Có một lần em làm một cái podcast với lại một bên là Sài Gòn Tếu với anh Uy Lê. Xong rồi lúc đó là em với anh Uy Lê không tự nhiên đang nói chuyện, cái em nói về mẹ em, cái ngồi em khóc, xong anh Uy Lê cũng khóc. Thì lần này hy vọng là em sẽ không khóc. Nhưng mà em nghĩ là đối với em á thì mối quan hệ giữa em và mẹ em là một mối quan hệ rất là độc nhất. Tại vì em nghĩ là sẽ không bao giờ có một người nào kiên nhẫn với mình hoàn toàn như vậy. Cho em xin tờ khăn giấy được không ạ? Và em sao không nghĩ là sẽ có một người mà sẽ luôn luôn kiểu nhẫn nại với lại những cái sai phạm của mình như là mẹ em. Em nghĩ là điều này sẽ khá là đúng với lại rất là nhiều bạn trẻ. Nhưng mà em lại càng cảm kích mẹ em hơn, là tại vì mẹ em là cái người đồng hành của em trong không phải là chuyện học không, mà trong cả chuyện phát triển cái sự nghiệp nữa. Cho nên là em nghĩ là khi mà em có những cái stress ở trong việc học tập, ở trong những cái mối quan hệ cá nhân và những cái stress ở trong cái việc đi làm á, thì em hay vô tình truyền tải cái sự tiêu cực đó đến với những người thân nhất, và em sẽ có những cái sự tiêu cực hướng về mẹ em. Nhưng mà mẹ em từ đó tới giờ, hết lần này đến lần khác, lúc nào mẹ em cũng sẽ rất là yêu thương. Mẹ em là một người khá là nghiêm khắc nha. Gia đình em, ba em với lại mẹ em là những người rất là nghiêm khắc nha. Một khi mà mẹ em có quy tắc là nó rất là quy tắc luôn á. Nhưng mà mẹ em luôn luôn có một cái cách thể hiện tình cảm rất là riêng đối với em. Cái cách ngôn ngữ yêu thương của mẹ em không phải là nói ra, mà là sẽ là acts of service, là những hành động mà nó thể hiện cái sự tình cảm đó. Và cái act of service của mẹ em là luôn luôn ở bên em, và em cảm thấy rất là hạnh phúc vì điều đó. Có một câu nói nào mà Thảo Tâm cảm thấy hối hận nhất khi mà nói với mẹ chưa? Mấy cái tiêu cực á, mình quên. Mình quên đi mọi người. Thôi, em nghĩ là em không có một cái câu nói nào mà nó làm cho em bị sốc như vậy. Nhưng mà có những cái lần cãi vã mà em cảm thấy rất là tiếc. Ví dụ như là tại vì những cái cãi vã đó nó không đầu không đuôi á, và em cảm thấy là những cái cuộc cãi vã mà nó đến từ cái cảm xúc tiêu cực của mình dành cho chuyện khác, nhưng mình lại về mình đổ cho những cái mối quan hệ mà mình cảm thấy an toàn á, thì đó là những cái lần mà em cảm thấy là tiếc nhất. Tại vì em cảm thấy là nó không, cái người đó không xứng đáng nhận được cái điều đó, mà cái chuyện đó nó cũng không xứng đáng để xảy ra. Chuyện đó xảy ra thì có lẽ là lúc em còn bé hơn, nhưng mà sau này thì em cũng có nỗ lực để không để những cái cảm xúc tiêu cực dẫn mình đi như vậy nữa. Ok, bây giờ mình sẽ quên đi cái chuyện tiêu cực nha, nhưng mà mình bàn tới chuyện tích cực đi. Thì có cái câu nói hoặc là cái hành động nào của mẹ mà mỗi lần nhớ lại á, Thảo Tâm đều cảm thấy là ôi trời sao mà ngọt ngào có vậy chưa? Mẹ em không phải là một người thích ôm. Em là một người rất thích ôm. Nhưng mà mỗi khi mà em tới ôm mẹ thì em sẽ kiểu mẹ ôm đi. Có thể là mẹ sẽ không kiểu quàng tay qua ôm lại, nhưng mà em rất là thích ôm mẹ em. Tại vì sắp tới nữa nè. Nhưng mà tại vì kể từ khi mà em lên ký túc xá em ở thì em không có dành thời gian nhiều cho ba mẹ. Hồi lúc trước thì lúc nào em cũng ở nhà cả. Nhưng mà từ khi lên ký túc xá thì lúc mà 1-2 năm đầu á, thì trong cái khoảng thời gian mà mình kiểu tận hưởng cái sự tự do của mình, thì em nghĩ là em cũng quên mất cái việc dành thời gian cho gia đình. Nhưng mà bây giờ thì khi mà em được ở với lại ba mẹ thì em muốn thể hiện cái sự yêu thương của em theo cái cách của em là bằng cách ôm ba mẹ. Cho nên là khi mà mẹ em đáp lại cái ôm của em, không phải là một cách là kiểu ôm mẹ em cũng ôm em y chang cái cách mà em ôm mẹ em chẳng hạn, nhưng mà mẹ em kiểu dựa vào người em một chút á, em cảm thấy như kiểu em đang dần kiểu thể hiện được cho mẹ em thấy là Just let it out. em cũng được thể hiện cho mẹ em thấy là kiểu dù con có lớn cách mấy thì con vẫn là một đứa rất là thích ôm mẹ, và con vẫn là con của mẹ. Hình như cái giai đoạn mà mình còn trẻ thì mình ít khi để ý tới gia đình lắm nha. Tại vì mình đi ra ngoài thế giới nè, và mình thấy thế giới này thật là rộng lớn và có nhiều thứ nó thú vị. Nhưng mà thật là may mắn, bởi vì mình càng ra ngoài và mình càng gặp nhiều dông bão á, thì mình mới nhận thấy là gia đình là một cái nơi thật là an toàn và ba mẹ thật là yêu thương mình. Cái lá Queen of Pentacle này, ngoài cái việc mà nói đến việc Thảo Tâm cảm thấy đủ đầy trong tình yêu, thì cái nữ hoàng ở trong cái lá bài này có lẽ cũng đang nói đến mẹ Thảo Tâm nữa. Maybe. Trong năm mới á, thì Thảo Tâm có tò mò gì về bản thân không? Thiệt ra là em cảm thấy em đang khá là rõ ràng trong chuyện học và chuyện yêu đương. Nhưng mà em rất là tò mò về cái cách mà sự nghiệp của mình sẽ tiếp tục hình thành.
cho nên là không biết là năm tới là em sẽ có những cái dự án nào và cái dự án đó sẽ ảnh hưởng cái cách mà em suy nghĩ, cái tư duy nghề nghiệp của em như thế nào trong cả mảng giáo dục lẫn mảng phim ảnh nghệ thuật. Nhưng mà ngoài mảng giáo dục và mảng nghệ thuật á, Thảo Tâm có nghĩ mình sẽ nhảy vào một cái mảng nào đó hoàn toàn mới chưa? Em nghĩ là với tất cả những điều mà em đang làm thì đều là những điều mà em thực sự quan tâm và nó có một cái dấu ấn tâm nhất định á. Em không thể nào đảm bảo là một điều mới sẽ mang cái dấu ấn tâm tương tự. Thử đặt một cái câu hỏi mà Thảo Tâm tò mò nhất trong năm mới và để bà trả lời xem nào. Sự nghiệp diễn xuất của Thảo Tâm trong năm 2022 sẽ khác gì? Ok, Thảo Tâm thử bóc một lá xem. Mà 2 năm về trước cái vai diễn đầu tiên là cô Hồng đúng không? Bây giờ với cái lúc đó Thảo Tâm nghĩ là Thảo Tâm có gì khác biệt không? Bây giờ thì cái tư duy về cái chuyện đi diễn xuất của em nó cũng khá là khác. Nhưng mà nếu mà em thấy điều khác nhất giữa em bây giờ với lại em lúc trước á, là em hiểu rõ hơn về cái mình muốn đạt được ở trong cái việc diễn xuất và cái giá trị mà em muốn mang lại ở trong một cái dự án phim. Tại vì thiệt ra lúc mà mới bắt đầu thì lúc đó mới đúng kiểu chân ướt chân ráo bước lên set phim, đâu có training gì đâu, mình kiểu biết sao làm vậy thôi. Lúc đó thật sự là em đi với một cái cảm giác là để cái này vui thì mình làm và cái này là một điều mình đang có thể làm. Nhưng mà bây giờ thì em nghĩ là em có những cái quy chuẩn nhất định mà em cần phải xem là cái dự án này nó có đạt được hay không thì em mới là nhận lời tham gia. Và cũng đồng thời cũng giống như là cái chuyện là đây có phải là một cái dự án mà làm cho em có thể đặt cái dấu ấn tâm của mình lên hay không thì em mới có thể tham gia. Thì đó là những cái thay đổi rất là lớn rồi. Nhưng mà quy chuẩn nhất định là quy chuẩn gì? Em nghĩ điều quan trọng nhất đối với một người diễn viên á, là không phán xét nhân vật của mình. Khi mà mình hòa mình vào một vai diễn á, thì mình phải hiểu được cái nhân vật từ cái góc nhìn của nhân vật và mình trở thành họ. Cho nên là một nhân vật mà nếu mà từ khía cạnh con người á, mình ghét người ta, không có nhất thiết họ là một nhân vật xấu, chỉ là đó là cái cách suy nghĩ của họ thôi. Nhưng mà mọi nhân vật sẽ tạo nên cái giá trị truyền tải của cái câu chuyện đó. Và em nghĩ là cái giá trị truyền tải đó là cái end goal, cái mục đích cuối cùng của một bộ phim mà. Cho nên nếu mà em đồng ý với lại cái thông điệp truyền tải đó thì em nghĩ là đó là khi mà bộ phim đang cùng sống với nhau. Lá này là The Moon hả? Nó là The Moon ngược so với cái hướng của mình. Có thể là Thảo Tâm sẽ đạt được cái mục tiêu mà mình hướng đến, nhưng mà để đạt được điều đó thì phải trải qua khá là nhiều sự hỗn loạn đó. Thảo Tâm sẽ trải qua nhiều vai diễn nè và nhiều buổi casting hơn nữa. Và có lẽ đây là thời điểm thích hợp để Thảo Tâm đặt thêm nhiều câu hỏi cho mình để xem là mình thực sự thích gì. Có thể là Thảo Tâm sẽ gặp một số vai diễn mà trông có vẻ như giống cái thứ mà mình hướng đến đó, nhưng thật ra nó cũng không hẳn đâu. Đây cũng là một điều mà em tiên đoán cho bản thân. Tại vì thiệt ra là em nghĩ thiệt ra đi làm diễn viên thì nó cũng là một nghề nghiệp thôi mọi người. Mà trong cái quá trình định hình nghề nghiệp thì ai mà không gặp phải những cái lúc mà mình nhận ra đây không phải là cái mình muốn. Cho nên lỡ cái điều đó vậy xảy ra với sự nghiệp diễn xuất của mình, em cũng cảm thấy em rất là sẵn sàng đón nhận cái điều đó. Nếu có một tính từ để nói về buổi hôm nay thì Thảo Tâm sẽ dùng tính từ gì đây? Dạ bất ngờ. Dạ thứ nhất là em cũng không ngờ là mẹ em sẽ ngồi đây nghe em nói chuyện tình yêu. Và thứ hai là em cũng không ngờ là em khóc nữa ở trong một chương trình tương tự. Nhưng mà khi mình sẵn sàng yếu đuối á, thì điều đó cũng chứng tỏ là mình đã mạnh mẽ hơn rất nhiều á. Dạ. Cảm ơn Thảo Tâm rất nhiều vì đã tham gia Gen Z truyền ngày hôm nay. Không biết là Thảo Tâm có điều gì muốn nhắn nhủ với những cái bạn đang xem và nghe Gen Z truyền không nhỉ? Cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành cùng Thảo Tâm và Vietcetera qua thêm một tập nữa của Gen Z truyền. Và Tâm cảm thấy đây là một chương trình rất thú vị. Và Tâm sẽ về nhà và xem lại. Và đồng thời là đón xem những tập sau. Tại vì Tâm hy vọng là cũng sẽ có một người khóc giống Tâm cho nó đỡ quê. Và hy vọng là tất cả các bạn Gen Z và tất cả những khán giả khác của chương trình sẽ luôn luôn có một cái khoảng không gian an toàn để chúng ta có thể rọi vào bên trong của mình, giống như là bản thân Tâm và chị Mai đang làm ở đây. Và chúng ta sẽ có thời gian để xem lại cái quá trình mà mình đã đi và cân nhắc xem những cái ước mơ và những cái điều mà mình cho là mình đang cần ở tương lai nó phản ánh cái thực tại của mình như thế nào và nó có thực sự đúng với lại con người của mình hay không. Hy vọng là tất cả mọi người sẽ có một cái khoảng bình yên để trở về. Và cảm ơn Vietcetera rất là nhiều đã có Tâm trong tập ngày hôm nay. Bye bye. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.